Thế quạt tiếng Anh gọi là gì? Dạ thưa cha, là fan ạ. Vậy lò vi sóng tiếng Anh là gì con? Con biết rồi, là microwave ạ. Con làm tốt lắm, con nhớ bài rất tốt. Con biết điều hòa tiếng Anh gọi sao không? Con nghĩ là air conditioner ạ. Biết tủ lạnh tiếng Anh không? Dạ con nhớ rồi, là refrigerator ạ. Đúng rồi, giỏi lắm con. Cha hỏi thêm nhé, máy hút bụi tiếng Anh là gì? Con đoán là vacuum cleaner ạ. Cha đố con nhé, máy giặt tiếng Anh là gì? Con nhớ là washing machine ạ. Con thông minh quá, câu trả lời hoàn hảo. Các bạn ơi, hãy chia sẻ video này để các bé cùng học thiết bị gia dụng bằng tiếng Anh nhé.